everyone, welcome to my travel vlog. Chào mừng mọi người đến với vlog du lịch của mình. Và điểm đến lần này của tụi mình đó chính là đất nước Korea, đất nước của xứ sở kimchi. Alright, after 15 hours, we finally got to Korea. Sau khi hoàn tất tất cả thủ tục nhập cảnh thì điều đầu tiên chúng mình làm đó là đi tìm chỗ currency exchange. Ở tại thời điểm mình đi thì 1.000 won của Hàn Quốc sẽ bằng khoảng 77 cent USD. So how to get to the central city? Please watch the video. Phương tiện rẻ nhất để đi vào sâu bên trong thành phố Seoul đó là mình sẽ bắt tàu điện. Chúng mình cần mua 2 chiếc vé tàu điện khởi hành từ sân bay Incheon to Seoul. Giá cho 2 vé tàu điện đó là khoảng 9.700 won. 1.000 won cộng thêm ở trong màn hình mà các bạn thấy đó chính là tiền deposit cho 2 chiếc thẻ. Các bạn lưu ý là sau khi mình sử dụng xong hết số tiền ở trong thẻ, mình có thể return để lấy lại tiền deposit mà mình đã trả lúc ban đầu. Ok, bây giờ những gì mà mình cần làm là just follow the signs of Seoul Station. Hiện tại mình đang ở trạm A11, tuy nhiên trạm mà mình muốn đến đó là A1. Mình sẽ mất khoảng tầm 50 tới 60 phút để đi vào trong Seoul, trung tâm thành phố. Sau khi đến Seoul, mình sẽ transfer qua trạm Songmuro Station. Bởi vì Airbnb của mình book nằm ở ngay cạnh Songmuro Station, just 3 minutes walk. Here you go. Đã tìm thấy được Airbnb mà mình book rồi nha các bạn ơi. Rất gọn, sạch sẽ, với giá khoảng chỉ 70 đô cho một đêm. Với đầy đủ những trang thiết bị hầu như là cơ bản giống như là bếp, máy giặt, ly, chén, dĩa, muỗng, tủ lạnh thì mình thấy nó rất là tiện lợi. Điều đầu tiên mà mình thích đó là good location. We can just walk, go by train or taxi. Nếu so với bên Mỹ thì giá taxi bên Hàn Quốc mình thấy là cũng good deal, không có quá đắt. Check-in Airbnb xong thì trời đã khuya, khoảng 11 giờ khuya bên Hàn Quốc rồi. Thì chúng mình đang đi ăn tối. Đây cũng là một trong những món đặc sản của Hàn Quốc nha các bạn. Đó là chả cá mà nấu ở trong cái nồi nước súp, giống như là lẩu của mình á. Ăn trời lạnh thì rất là ok. Còn món này là một dạng của kimchi pancake, chấm với nước chấm họ pha sẵn, mặn mặn chua chua. Tiếp theo là món cá khô của Hàn Quốc, đây là món nhậu nha. Ăn lạ miệng, họ sấy giòn và ngon, không có quá mặn như là cá khô Việt Nam mình. Sau khi ăn uống xong thì cũng đã gần 12 giờ khuya rồi, it's time to sleep. Hẹn gặp mọi người vào sáng ngày hôm sau nhé. Good morning, Korea. Địa điểm đầu tiên của ngày đầu tiên đó là Seoul Tower. Tụi mình đang mua vé cho cáp treo để đi lên trên đỉnh núi. Giá total cho 2 chuyến đi và chuyến về của 2 vé đó là 28.000 won, tương đương 21 tới 22 đồng USD. Seoul Tower thường được gọi là tháp Namsan, là địa danh biểu tượng của Seoul với hướng nhìn toàn cảnh ra thành phố. Đây cũng là trạm phát sóng radio chung đầu tiên tại Hàn Quốc và hiện vẫn tiếp tục phát tín hiệu cho các kênh truyền thông như SBS, MBC, KBS và FM. Tháp Seoul là địa điểm du lịch vô cùng nổi tiếng và là nơi nhất định phải đến trong hành trình du lịch Seoul. Nơi đây còn được mệnh danh là tòa tháp của tình yêu. Cao gần 237 mét từ chân đến đỉnh tháp và tọa lạc trên đỉnh núi Namsan. Tháp Seoul nằm ở độ cao 480 mét so với mực nước biển,
Đây cũng là điểm cao nhất tại Seoul. Kết thúc buổi tham quan tại Seoul Tower, tụi mình đi ăn lên tại Gwangjang Market. Alright, you ready? Let's go! Đây là một trong những ngôi chợ nổi tiếng của Hàn Quốc với hơn cả 100 tuổi. Những loại thức ăn, những loại bánh truyền thống của đất nước kim chi chúng ta sẽ có thể dễ dàng tìm thấy tại đây. Đây là một trong những món bánh đặc sản của Hàn Quốc, Korean pancake, được làm chủ yếu từ bột đậu xanh, bên trong có giá, có hành và có thịt, hoặc là mình có thể lựa chọn đi với hải sản. Quầy kế tiếp là quầy mắm, bao gồm các loại mắm hải sản, mắm mực, mắm bạch tuộc, rồi tôm ngâm tương, ghẹ ngâm tương, hoặc là ngâm với cái tương đỏ của Hàn Quốc. Ok, chị này chỉ đang làm cái món ghẹ ngâm tương cho mình nha. Đây gạch cua rất là tươi, chị đang tách cái gạch cua ra để một bên. Con cua thì sẽ cắt làm đôi. Sau đó sẽ cho một xíu cơm vào cái mai cua, bỏ gạch cua ở bên trên. Tiếp tục là đến dầu mè và mè. Looks so delicious. Nhìn hấp dẫn đó, đây là lần đầu tiên mình thử món này nha cả nhà. Oh wow, ngon nha. Cơm được trộn với gạch cua và dầu mè rất là béo và thơm. Thịt cua dẻo, chắc và dài. Món tiếp theo cũng là ghẹ nhưng mà được trộn với nước sốt cay của Hàn Quốc. Những cái con ghẹ này là được ngâm trong khoảng 3 ngày trước khi mà đem ra thị trường để bán cho khách hàng. Đối với những bạn nào mà thích ăn những cái đồ ăn sống như mình á, thì món này là number one. Có đi Hàn Quốc thì nên thử. Món tiếp theo mình muốn giới thiệu đến mọi người đó là hải sản sống các thể loại. Dĩa sashimi tổng hợp của mình có 3 loại cá sống, kèm theo là hải sâm rồi ốc. Bây giờ mình sẽ gói với rau, cho một miếng tỏi, một miếng ớt, rồi một chút tương ớt đỏ. Rồi mình sẽ chấm với một chút tương kèm theo wasabi. Có cái mùi nồng của ớt, của tỏi, của wasabi và của rau. Rồi nay bắt được mối rồi mọi người ơi, sơ hở là kiếm bạn làm quen được một bác Hàn Quốc ngồi kế bên. Mặc dù bác không biết tiếng Anh mà mình cũng không hiểu tiếng Hàn luôn. Quay trở lại với cách mà mình ăn sashimi sống. Nếu mà ai ngại miệng ăn đồ sống á, thì mình có thể cuốn với rau như vậy, ăn thì nó sẽ thơm hơn, không có bị tanh. Nhậu nha, 1, 2, 3, cheers. Lần đầu tiên trên bàn nhậu, các bạn nhậu cũng tâm sự dữ lắm, nhưng mà không ai hiểu ai hết. Qua đến hàng mì được cắt bằng tay nha mọi người. Cô này dạo này rất là nổi tiếng ở trên mạng, mình coi video nào cũng thấy ai cũng quay cô hết khi mà đến chợ. Muốn ăn được một tô mì của cô đâu có dễ đâu mọi người. Đây, xếp hàng, một hàng rất là dài. Nên là cô bé quyết định bỏ cuộc. Ngày mai mình sẽ quay lại ăn sau. Ok, tiếp tục hành trình của chúng mình. Ăn xong thì phải uống. Sinh tố, trái cây, các thể loại đồ uống healthy. Mình chọn được ly nào thì cô sẽ bỏ vào máy sinh tố làm liền ly đó. Ly của mình thì có dâu, chuối, kiwi và khóm. Cô không có bỏ đường nha mọi người, chỉ là 2 viên đá và một ít nước. Oh wow, đây là hàng gì mà đông người thế? Oh, thì ra là bánh con cá trong truyền thuyết. Lại mua, muốn mua thì phải xếp hàng nhé. Wow,
mới đây mà đã 3 giờ chiều rồi. It's time to go back to the hotel and take a nap. Myeongdong vào buổi ban đêm là một trong những khu ẩm thực đường phố nổi tiếng của thành phố Seoul. Cách hotel của mình ở chỉ 15 phút đi bộ. Mời mọi người theo chân mình đi ăn hàng nhé. Just follow me. Quầy lobster nướng, quầy thịt xông khói, quầy thịt ba chỉ xỏ sâu, món takoyaki, gà chiên Hàn Quốc, kẹo chỉ Hàn Quốc. Mình sẽ được chọn nhân bên trong hạt hạnh nhân, chocolate hoặc là đậu phộng. Yeah, which country? Việt Nam. Việt Nam xin chào. Xin chào. Mật ong. Wow, món steak này hấp dẫn nha. Chú này có để một tấm bảng kế bên là nếu như steak không ngon thì không trả tiền. So cute. Này thì là bánh mochi. Quá ư là dễ thương. Ngon dã man mọi người ơi. Cái bột bánh ở bên ngoài á, mỏng, dai, mềm mà mịn. Ở bên trong nhân là có trái cây. Cái của mình đang ăn là trái xoài. Còn đây là quầy nước ép lựu nguyên chất. Trong trái lựu có hàm lượng dinh dưỡng rất là cao, cho nên uống nước lựu đẹp da nha mọi người. Ngoài việc ăn uống thì những cửa hàng bán mỹ phẩm và mặt nạ có thể được tìm thấy rất là dễ dàng bất cứ mọi nơi ở trên con phố Myeongdong. Mình sẽ đi vào cái cửa hàng All Match Story. Mình đang uống nước lựu cho nên sẽ đắp mặt nạ lựu nha. Wow, có cả hàng trăm các loại mask ở trong này, từ rẻ tiền cho đến dòng luxury. Hiện tại anh ấy đang được một cô nhân viên ở trong cửa hàng tư vấn. Dòng sản phẩm này đa số là chữa nhăn nha mọi người. Ảnh đang kêu cái chị này test thử vào mắt cho ảnh luôn nè mọi người ơi. Quá là hưởng. Xong rồi còn massage nữa chứ. Sát bên cửa hàng mỹ phẩm đó là cửa hàng trang sức thời trang. Chắc phải đến mấy chục ngàn kiểu hoa đeo tay và trang sức khác nhau. Họ còn để hình mẫu của các idol Hàn Quốc ở đây nữa. Sau khi mua xong mặt nạ làm đẹp và một số hoa tai, trang sức thì tụi mình lại ăn thịt nướng Hàn Quốc nha, món khoái khẩu của mình nha mọi người. Ăn thịt bò nướng là phải uống soju.
Mình rất là thích ăn đồ Hàn Quốc, nhưng mà chỉ duy nhất có cái món mì lạnh này nè là mình thấy nó nhạt nhạt làm sao á mọi người. Nói chung là mình cũng thử qua một vài chỗ khác nhau rồi, nhưng mà kết luận là không có thích lắm. Chắc là do những cái món ăn nào mà có súp thì mình vẫn thích ăn nóng hơn, đó là do mình thôi nha. Thịt đã vừa chín tới rồi, xơi thôi. Thịt bò mềm, ngon, duyệt nha. Cô này cô đang nướng thịt ba chỉ cho mình nha. Hấp dẫn quá là hấp dẫn. Tính ra từ sáng tới giờ mình ăn bao nhiêu món rồi ta. Mới chỉ có một ngày ở Seoul thôi đó mọi người. Ăn đồ nướng xong thì mình phải tráng miệng. Đây là món kem con cá cộng với một chút mật ong. Đây là mật ong thật nha mọi người, bỏ ở trên cái cục kem. Nói chung là dường như mình không có bỏ sót một cái món vỉa hè nào ở bên Hàn Quốc hết á. Kết thúc một ngày đầu tiên tại Seoul với một chiếc bụng căng. Sau đây là một số travel tips cho những ai lần đầu tiên đến Korea. Make sure trước khi đi mình sẽ apply for travel authorization, even with US passport. Để tra tàu điện, we should download Subway app. Also download Kakao Map. Kakao Map chúng ta có thể tra được đường đi và những phương tiện di chuyển nào thuận tiện nhất từ điểm bắt đầu cho đến điểm kết thúc. Họ sẽ chỉ mình rất là detail luôn nha. Còn với Kakao T app sẽ dễ dàng cho chúng ta đặt được taxi ở mọi lúc mọi nơi Korea. Rất mong là những thông tin mà mình chia sẻ trong video này sẽ thật hữu ích cho mọi người, đặc biệt là những ai chưa từng đi Hàn Quốc. Nhớ nhấn subscribe để xem được video tiếp theo của mình nhé. Bye bye!